Hello mọi người, chào mừng mọi người đến với kênh của mình. Thì hôm nay mình lại quay cho các bạn xem bệnh xe đi với kênh mình về chiều thứ 6 nè các bạn. Chiều thứ 6 ngày 26 tháng 11 năm 2021 nè. Đầu clip cho mình xin một like và một đăng ký kênh của các bạn. Video không thì mấy các bạn xem thông cảm nha. Thì về bữa nào cũng là mình quay cho các bạn xem cả chuyến xe đi với công nhân về hết nha. Nếu các bạn ủng hộ nhiều thì mình sẽ ra nhiều cái clip thật hay hơn nữa nè. Hôm nay đồng hành cùng mình nữa là có một mình nữa nha các bạn. Tại vì mấy chú gấu luôn thì hôm qua đi về mẹ đó rồi. Thì cứ có hiếp đi thì các bạn đi quay phim lắm mà các bạn. Chỉ có mình thôi. Bà Lộ hôm nay là từ quốc lộ cũng hơi đông nhanh. Bạn không chơi cũng hôm qua thì cả nước thì cái xe của mẹ của con Hiển này. Thì hôm qua toàn tỉnh Long An mình này ghi nhận được 75 ca mắc Covid-19 nó giảm 35 ca so với ngày trước đó ngày của mình. Ok. Xe về rồi các bạn. Xe đó xe mạnh lắm.
biết bánh xe Vũng Tán này.